Liên quan đến xung đột ở Đông Âu, Tổng thống Putin yêu cầu loại bỏ khả năng oanh tạc của quân đội Ukraine vào biên giới Nga. Ở phía ngược lại, Ukraine tiết lộ dấu hiệu Nga sắp mở đợt tấn công mới từ Luhansk. Không dừng lại ở đó, quân đội Kiev pháo kích quân địch gần Bakhmut, tố Nga tập kích kinh hoàng ở Kramatorsk. Đáng chú ý, quan chức Nga nói nỗ lực của Ukraine để lấy lại Crimea có thể dẫn tới đại chiến hạt nhân. Điện Kremlin đồng thời cảnh báo vũ khí tầm xa trong gói viện trợ của Mỹ sẽ làm leo thang xung đột. Tuy nhiên, Moscow lại nhấn mạnh muốn duy trì hiệp ước hạt nhân cuối cùng còn lại với Mỹ. Ở diễn biến khác, Tổng thư ký NATO cho rằng Trung Quốc đang theo dõi sát sao và rút kinh nghiệm từ xung đột ở Ukraine. Đáp lại, Bắc Kinh nói NATO đang phóng đại mối đe dọa Trung Quốc. Hàn Quốc sắp phóng tên lửa quái vật nhằm ngăn chặn mối đe dọa từ Triều Tiên. Cùng một số tin tức xã hội đáng chú ý. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế, những diễn biến mới nhất liên quan đến xung đột ở Đông Âu, cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo TASS đưa tin, Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa yêu cầu quân đội Moscow ưu tiên loại bỏ khả năng tấn công của các lực lượng Ukraine vào các khu vực biên giới Nga. Tất nhiên, ưu tiên hàng đầu là loại bỏ khả năng bị oanh tạc, nhưng điều đó tùy thuộc vào Bộ Quốc phòng. Ông Putin nói trong bài phát biểu khai mạc tại một cuộc họp nhằm xây dựng lại cơ sở hạ tầng ở tại các vùng biên giới của đất nước, nơi đã bị hủy hoại sau các đợt tấn công. Theo Tổng thống Nga, các khu vực Belgorod, Bryansk, Kursk của Nga cũng như Crimea, nơi Nga tuyên bố sáp nhập vào năm 2014, là những khu vực bị hủy hoại do các đợt pháo kích. Ông nói, nhiều người rơi vào hoàn cảnh khó khăn, mất nhà cửa, buộc phải chuyển đến nhà người thân hoặc ở những nơi tạm thời, đối mặt với sự thiếu thốn các nhu cầu thiết yếu như điện, nhiệt và nước. Ukraine không nhận trách nhiệm về các cuộc tấn công, nhưng giới chức này cho rằng vụ việc là hậu quả mà Nga phải nhận. Các cuộc tấn công ở miền nam nước Nga chủ yếu nhằm vào các mục tiêu quân sự như trạm biến áp điện và kho chứa vũ khí và nhiên liệu. Ở phía ngược lại, theo Sky News, các quan chức Ukraine tin rằng Nga đang tập trung sức mạnh ở tỉnh Luhansk trước một đợt tấn công mới. Một quan chức của Kiev nhận định, đội quân của Điện Kremlin đang trục xuất người dân tại khu vực do Nga kiểm soát, để dân thường không thể bí mật cung cấp thông tin về việc triển khai binh sĩ của Nga cho pháo thủ Ukraine tấn công. Tỉnh trưởng Luhansk, Serhiy Haidai nói rằng, Nga đang chủ động điều chuyển binh sĩ tới khu vực, họ chắc chắn đang chuẩn bị điều gì đó ở mặt trận phía đông trong tháng 2 này. Nga hiện kiểm soát phần lớn tỉnh Luhansk, tỉnh này cùng với tỉnh Donetsk lân cận tạo thành vùng Donbass, nơi chứng kiến giao tranh dữ dội từ ngày đầu xung đột. Theo Sky News, các chuyên gia quân sự cho rằng mục tiêu chính hiện giờ của Moscow là kiểm soát toàn bộ vùng Donbass. Các nhà quan sát cho rằng Nga sẽ mở mũi tiến công mới trong vài tuần tới. Viện nghiên cứu chiến tranh có trụ sở tại Mỹ viết rằng các cuộc tấn công của Nga trong vài tháng tới sẽ là diễn biến đáng chú ý nhất định hình cuộc chiến. Hiện phía Moscow chưa bình luận về các thông tin nói trên. Trong khi đó, quân đội Ukraine ngày 31 tháng 1 đã công bố đoạn phim ghi lại cuộc pháo kích nhằm vào vị trí quân Nga ở gần thành phố tiền phương Bakhmut. Lữ đoàn bộ binh cơ giới số 28 của lực lượng vũ trang Ukraine nói rằng, video này cho thấy họ đã phá hủy một sở chỉ huy và một kho đạn của quân Nga. Lữ đoàn nói thêm, video cũng cho thấy quân Nga chạy trốn khỏi hiện trường sau cuộc tấn công. Họ tháo chạy trên một chiếc mô tô bị đánh cắp, bỏ lại những người bị thương, phía Ukraine thông báo. Reuters cho biết địa điểm ghi hình đúng là ở Bakhmut, nhưng không thể xác định thời điểm và chú thích của video. Mặt khác, đài Sky News của Anh cho biết, một quan chức Ukraine cáo buộc Nga tập kích tên lửa vào một tòa nhà ở thành phố Kramatorsk, tỉnh Donetsk vào lúc rạng sáng ngày 2 tháng 2. Ông Pavlo Kirilenko, người đứng đầu chính quyền quân sự tỉnh Donetsk cho biết, tòa nhà đã bị phá hủy hoàn toàn. Nhân viên cứu hộ đã có mặt ở hiện trường và tin rằng còn rất nhiều người mắc kẹt dưới đống đổ nát. Ông Vitaly Kiselyov, chuyên gia quân sự và đại tá LPA tự xưng cho biết Ukraine để lại vô số thi thể binh sĩ ở lại Soledar. Người Ukraine không muốn cử hành tang lễ cho các đồng đội từng kề vai sát cánh với họ. Ông Kiselyov nói thêm, phía Nga sẽ sớm sắp xếp trao trả cho Ukraine các binh sĩ tử trận. Trước đó, ngày 19 tháng 1,
Ông Kiselyov nói rằng lực lượng Ukraine đã đưa 14 lữ đoàn đến chi viện cho Bakhmut và Soledar, trong đó khoảng 60-70% binh sĩ không thể trở về. Ngày 12 tháng 1, Nga tuyên bố giải phóng thành phố Soledar. Đến tuần trước, phía Ukraine mới thừa nhận phải rút lui khỏi đô thị này, chuyển sang củng cố phòng tuyến Bakhmut. Hiện Kiev không có bình luận về tình hình thương vong ở Soledar. Trong cuộc phỏng vấn với hãng tin nhà nước Nga RIA Novosti, ông Alexander Formanchuk, người đứng đầu cơ quan phụ trách dân sự ở bán đảo Crimea cho rằng bất kỳ nỗ lực nào để đoạt lấy Crimea và đưa bán đảo trở lại Ukraine đều sẽ khiến xung đột nhanh chóng leo thang thành một cuộc đại chiến hạt nhân. Nga sẽ không thể dung thứ cho điều này, ông cảnh báo. Quan chức Nga, ông Formanchuk đưa ra cảnh báo cứng rắn sau khi một cựu giám đốc cơ quan tình báo trung ương Mỹ CIA là ông David Petraeus cho rằng Ukraine có khả năng tấn công, tái kiểm soát bán đảo Crimea trong thời gian tới. Nói với tờ Washington Post, ông Petraeus cho rằng khả năng Ukraine giành lại Crimea vẫn là một câu hỏi mở cho đến nay. Ông nói, có một kịch bản như thế này. Ukraine có thể tấn công trong mùa xuân và mùa hè năm nay nhằm vào hành lang trên bộ dẫn tới bán đảo Crimea. Nếu đòn tấn công hiệu quả, phía Nga sẽ phải lệ thuộc vào cầu Kerch để tái bổ sung nguồn lực hậu cần cho Crimea. Nếu Ukraine một lần nữa có thể phá hỏng cây cầu, vậy thì Nga sẽ lệ thuộc vào phà biển. Và nếu Ukraine lại tấn công các chuyến phà, phía Nga sẽ đối mặt với thử thách nghiệt ngã, ông Petraeus nêu quan điểm. Cựu sếp tình báo Mỹ cho biết thêm, nếu họ có thể cô lập hoàn toàn bán đảo và sử dụng vũ khí tầm xa chính xác để phá hủy trụ sở hạm đội Biển Đen của Nga, thì sau đó có thể dùng bộ binh hoặc một cách thức khác để khuất phục lực lượng đang kiểm soát Crimea. Đối với bình luận của cựu sếp tình báo Mỹ, ông Formanchuk cho rằng kế hoạch nói trên đồng nghĩa với hành động đi vào chỗ chết. Quan chức Nga cho rằng Washington và Kiev nên nhớ rõ Moscow đã phản ứng quyết liệt như thế nào vào tháng 10 năm ngoái để đáp trả vụ cầu Kerch bị tấn công phá hoại. Theo Newsweek, dù phía Kiev không công khai nhận trách nhiệm trong vụ nổ cầu Kerch, nhưng Nga đã oanh kích ồ ạt nhằm vào cơ sở hạ tầng năng lượng trên khắp Ukraine trong suốt nhiều tháng. Ông Formanchuk nói thêm, nếu hành động tấn công cực đoan một lần nữa xảy ra ở Crimea liên quan đến vũ khí tầm xa chính xác, thì phía Mỹ và Ukraine sẽ phải chịu toàn bộ trách nhiệm vì đã khơi mào cho xung đột hạt nhân. Ông Formanchuk tuyên bố, bán đảo Crimea là vùng lãnh thổ bất khả xâm phạm của Nga. Bên cạnh đó, theo Reuters đưa tin, một trong những điệp viên hàng đầu của Nga dự báo Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ không thể gây ra thất bại chiến lược cho Moscow, dù hỗ trợ quân sự trị giá hàng tỷ đô la cho Ukraine. Ngày 1 tháng 2, ông Sergei Naryshkin, người đứng đầu Cục Tình báo Đối ngoại SVR của Nga, đã cáo buộc NATO gia tăng xung đột bằng cách cung cấp cho Kiev những vũ khí tiên tiến hơn. Ông Naryshkin là một đồng minh thân cận của Tổng thống Nga Vladimir Putin. NATO đang đặt cược nhiều hơn vì họ vẫn mơ về một thất bại chiến lược của Nga. Ông Naryshkin nói trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình với hãng thông tấn nhà nước RIA, nhưng điều này sẽ không xảy ra. Ông Naryshkin nhấn mạnh. Ông Naryshkin cũng chỉ trích cam kết viện trợ quân sự mới nhất của Mỹ, nói rằng Washington và các đồng minh của họ quyết tâm gây chiến với Nga cho đến người Ukraine cuối cùng. Sau lời hứa của Hoa Kỳ, Đức và một số quốc gia châu Âu khác về việc cung cấp hàng chục xe tăng cho Ukraine, các quan chức Nga như Ngoại trưởng Sergei Lavrov và phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng đã cáo buộc các nước NATO đang ngày càng đóng vai trò tích cực hơn trong cuộc chiến. Kiev và phương Tây cho rằng các gói viện trợ quân sự là rất quan trọng để giúp Ukraine tự vệ trước những gì họ gọi là một cuộc chiến bất hợp pháp do Nga tiến hành. Không dừng lại ở đó, theo hãng tin Reuters, Điện Kremlin ngày 1 tháng 2 cho rằng các tên lửa tầm xa được cho là nằm trong gói viện trợ quân sự sắp tới từ Hoa Kỳ cho Ukraine sẽ làm leo thang xung đột, nhưng sẽ không thể thay đổi mục tiêu của Nga tại Ukraine. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói thêm rằng Nga đang không xem xét bất kỳ kế hoạch nào mới về khả năng đàm phán giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Mỹ Joe Biden. Trước đó, trong một chia sẻ với Reuters ngày 31 tháng 1, hai quan chức Mỹ giấu tên cho biết gói viện trợ quân sự trị giá 2,2 tỷ đô la của Mỹ dành cho Ukraine dự kiến sẽ lần đầu tiên bao gồm các tên lửa tầm xa. Những tên lửa này sẽ mang lại cho Ukraine khả năng tấn công sâu hơn vào những vùng lãnh thổ do Nga kiểm soát, kể cả bán đảo Crimea, nơi Tổng thống Putin đã tuyên bố sáp nhập vào năm 2014. Khi cuộc chiến Nga-Ukraine bùng nổ vào năm ngoái, chính quyền Kiev đã tuyên bố sẽ lấy lại mọi tấc đất, trong đó có Crimea.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào tháng 2 năm ngoái và cho rằng đây là hoạt động cần thiết để bảo vệ an ninh của chính Nga và chống lại những gì mà ông mô tả là những nỗ lực của phương Tây nhằm kiềm chế và làm suy yếu Moscow. Phía Ukraine và phương Tây cáo buộc Nga tiến hành một cuộc chiến bất hợp pháp nhằm mở rộng lãnh thổ. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov hôm 1 tháng 2 còn tuyên bố, Nga tin rằng điều quan trọng nhất là hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược mới New START vẫn có hiệu lực, dù ít dấu hiệu cho thấy các cuộc đối thoại về vấn đề này được tiếp tục, theo Sky News đưa tin. Phát biểu trước báo giới, ông Peskov cho rằng, trên thực tế, Mỹ đã phá hủy khuôn khổ pháp lý trong lĩnh vực kiểm soát vũ khí. Tuy nhiên, vị phát ngôn viên nhấn mạnh, chúng tôi tin rằng điều quan trọng là hiệp ước vẫn có hiệu lực, vì nó thực sự là hiệp ước duy nhất còn tồn tại, ít nhất là khả thi về mặt giả thuyết. Theo hãng tin Sky News, Mỹ và Nga vốn bị hạn chế bởi một loạt thỏa thuận kiểm soát vũ khí trong thời kỳ chiến tranh lạnh, nhưng vẫn chiếm khoảng 90% số đầu đạn hạt nhân của thế giới. Thỏa thuận New START nhằm hạn chế kho vũ khí hạt nhân mà Hoa Kỳ và Nga có thể triển khai. Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, tương lai của thỏa thuận New START càng trở nên quan trọng hơn. Ngày 30 tháng 1, Nga khẳng định hiệp ước có thể hết hạn vào năm 2026 mà không có hiệp ước thay thế, với lý do Washington đang cố gắng gây ra thất bại chiến lược cho Moscow ở Ukraine. Đây là lần gần nhất Nga và Mỹ đối đầu trực tiếp trong 60 năm qua, theo Sky News. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã phát biểu kết thúc chuyến công du Nhật Bản với lời kêu gọi hỗ trợ nhiều hơn cho Ukraine. Đã gần một năm kể từ khi Nga tấn công, ông Stoltenberg nói rằng kết quả của cuộc xung đột có thể thách thức sự ổn định và an ninh của châu Âu, thậm chí là toàn thế giới. Trong bài phát biểu tại một trường đại học ở Tokyo, ông Stoltenberg nêu quan điểm, nếu Nga thắng, thông điệp gửi đi là ai có thể đạt được mục đích thông qua vũ lực. Trong một cuộc phỏng vấn với NHK, người đứng đầu NATO cho biết, sự hỗ trợ quốc tế phải mạnh mẽ hơn, đảm bảo Ukraine sẽ thắng thế chứ không chỉ là cầm cự. Ông nói, điều cực kỳ quan trọng là chúng ta phải cung cấp vũ khí, đạn dược, hỗ trợ quân sự để đảm bảo rằng Ukraine có thể tái kiểm soát lãnh thổ, đẩy lùi quân Nga và giành chiến thắng với tư cách là một quốc gia độc lập có chủ quyền ở châu Âu. Theo NHK, các quốc gia phương Tây đã cam kết cung cấp tới 140 xe tăng chiến đấu hiện đại để giúp Kiev tăng cường phòng thủ. Nhưng Ukraine nói họ cần máy bay chiến đấu để đánh trả Nga. Tuy nhiên, những lời kêu gọi của Ukraine về máy bay chiến đấu hiện đại cho đến nay vẫn chưa được đáp lại. Mỹ, Anh, Đức đều không khẳng định cung cấp F-16 hay những tiêm kích tối tân khác. Ông Stoltenberg không bình luận về loại vũ khí nào sẽ được chuyển giao tiếp theo, nhưng cho biết quá trình tham vấn đang diễn ra giữa các đồng minh và đối tác của NATO. Và tất nhiên cả với Ukraine, các hệ thống vũ khí mà phương Tây cung cấp đã ngày càng phức tạp hơn khi xung đột leo thang. Vừa qua, ông Stoltenberg và ông Kishida thảo luận nhiều chủ đề trong cuộc họp ở Tokyo, bao gồm mối đe dọa hạt nhân của Nga, cuộc tập trận chung của Nga và Trung Quốc ở gần Nhật Bản, chương trình vũ khí hạt nhân của Triều Tiên, v.v. Phát biểu trong cuộc họp báo chung sau đó, Thủ tướng Kishida nhấn mạnh mối quan hệ hợp tác tăng cường giữa Nhật Bản và NATO là điều cần thiết để duy trì và củng cố trật tự thế giới dựa trên luật lệ. Ông Stoltenberg cũng nói với phóng viên rằng nếu Nga chiến thắng ở Ukraine thì điều đó sẽ tác động mạnh đến suy nghĩa của Trung Quốc. Tổng thư ký NATO nêu quan điểm, Bắc Kinh đang theo dõi sát sao, rút ra những bài học mà có thể ảnh hưởng tới những quyết định của chính họ trong tương lai. Ông Stoltenberg cảnh báo, điều xảy ra ở châu Âu hôm nay có thể lặp lại ở Đông Á ngày mai. Theo Reuters đưa tin, Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm 1 tháng 2 đã bác bỏ những tuyên bố được cho là phóng đại của Tổng thư ký Jens Stoltenberg về khả năng quân sự của Bắc Kinh. Trước đó, trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản, ông Stoltenberg đã cam kết tăng cường quan hệ với Tokyo giữa bối cảnh chiến sự ở Ukraine tiếp diễn và sự cạnh tranh với Trung Quốc gia tăng, khiến cho môi trường an ninh thế giới đứng trước nhiều thách thức. Người đứng đầu NATO cho biết, ông không xem Trung Quốc là một đối thủ, nhưng nước này đang trở thành một cường quốc ngày càng quyết đoán hơn trong các vấn đề về Đài Loan, cũng như việc phát triển khả năng quân sự của Bắc Kinh có thể vươn tới các nước NATO. Trước các phát biểu của ông Stoltenberg, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh nói rằng tâm lý chiến tranh lạnh của NATO và việc tăng cường quan hệ quốc phòng với các đối tác khu vực không được hoan nghênh ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Trung Quốc luôn là quốc gia bảo vệ hòa bình và ổn định của khu vực và thế giới. NATO nên nghiêm túc xem xét vai trò của họ trong việc duy trì an ninh châu Âu. Bà Mao nói với giới truyền thông trong một cuộc họp báo ở Bắc Kinh. Trung Quốc đã chỉ trích những nỗ lực của NATO nhằm
nhằm mở rộng liên minh tại khu vực châu Á. Nga cũng đã nhiều lần coi sự mở rộng của NATO là mối đe dọa đối với an ninh nước này. Hãng thông tấn Yonhap trích dẫn nguồn thạo tin hôm 1 tháng 2 cho biết, Hàn Quốc có kế hoạch phóng thử một tên lửa quái vật mới vào cuối tuần này nhằm ngăn chặn mối đe dọa từ Triều Tiên. Theo đó, vụ thử tên lửa Hwimul-5 sẽ diễn ra vào thứ Sáu, cách thủ đô Seoul khoảng 150 km về phía Tây Nam. Hãng tin Yonhap cũng đã trích dẫn một cảnh báo điều hướng được đưa ra vào thứ Sáu và thứ Bảy, được cho là có phạm vi 300 km gần các khu vực bãi thử. Theo báo cáo, tên lửa được cho là có tầm bắn ít nhất 3.000 km, khoảng cách điển hình của tên lửa tầm trung. Tuy nhiên, con số chính xác vẫn chưa được quân đội Hàn Quốc tiết lộ. Nếu Hwimul-5 đi vào hoạt động, khí tài này dự kiến sẽ trở thành một trong những yếu tố chính của hệ thống ba trục, trừng phạt và trả đũa hàng loạt KMPR của Hàn Quốc, bao gồm việc đáp trả bằng các vụ phóng tên lửa hàng loạt trong trường hợp bị Triều Tiên tấn công, hãng Yonhap khẳng định. Triều Tiên đã tiến hành số vụ phóng tên lửa kỷ lục trong năm 2022, bao gồm một số vụ thử tên lửa đạn đạo, và cho rằng các vụ thử là nhằm đáp trả lại cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn trên bán đảo, hành động mà Bình Nhưỡng coi là mối đe dọa đối với an ninh của Triều Tiên. Một số tin tức xã hội. Dịch vụ khẩn cấp Úc ngày 1 tháng 2 vừa công bố hình ảnh viên phóng xạ được tìm thấy sau thời gian thất lạc gần một tuần. Nó mất tích trong lúc được vận chuyển bằng xe tải trên đường cao tốc dài khoảng 1.400 km ở bang Tây Úc. Giới chức Úc thông báo tìm thấy viên phóng xạ ngày 1 tháng 2 và sẽ đưa về một cơ sở đảm bảo an toàn ở thành phố Perth vào ngày 2 tháng 2. Các quan chức cho biết viên phóng xạ rõ ràng đã lọt qua kẽ hở trên xe tải, rơi xuống lề đường, ít khả năng xảy ra ô nhiễm phóng xạ ở khu vực. Viên phóng xạ có vỏ bạc đường kính 6mm, chứa Ca-137, phát ra bức xạ tương đương với 10 lần chụp X-quang trong 1 giờ. Viên phóng xạ là một phần của thiết bị dùng để đo mật độ quặng sắt trong hầm mỏ Guyai-Dari thuộc vùng Kimberley, xa xôi hẻo lánh của bang Tây Úc. Trải qua 3 năm dịch bệnh, nhiều chính quyền địa phương ở Trung Quốc đã cạn kiệt ngân sách sau khi chi một số tiền khổng lồ cho việc thực thi các biện pháp phong tỏa, xét nghiệm hàng loạt và thiết lập các trung tâm kiểm dịch. Khi áp lực tài chính gia tăng, các cơ quan chức năng được cho là đã giảm lương, cắt dịch vụ vận tải và giảm trợ cấp nhiên liệu vào giữa mùa đông khắc nghiệt. Việc thiếu hệ thống sưởi đã dẫn đến những lời phàn nàn lan rộng trên mạng xã hội. Chính quyền trung ương ở Bắc Kinh phải phản ứng bằng cách ra lệnh cho các thành phố cung cấp đủ năng lượng cho người dân, nhưng không nêu rõ ai sẽ thanh toán các hóa đơn này. Vẫn chưa rõ Trung Quốc đã chi tổng cộng bao nhiêu tiền để kiềm chế đại dịch, nhưng chỉ riêng một tỉnh là Quảng Đông tiết lộ rằng họ đã chi 22 tỷ đô la trong 3 năm bắt đầu từ năm 2020. Vấn đề phức tạp hơn nữa là sự sụt giảm của thị trường nhà ở. Giá nhà đã giảm trong 16 tháng liên tiếp. Doanh số bất động sản thường chiếm hơn 40% doanh thu của chính quyền địa phương gần như sụp đổ. Việc làm trong lĩnh vực công cũng bị ảnh hưởng. Vào tháng 6, một số tỉnh giàu ở phía đông bao gồm Quảng Đông, Chiết Giang và Giang Tô đã giảm lương tới 30%. Theo các chuyên gia, nợ địa phương đang tăng nhanh của Trung Quốc đặt ra mối đe dọa nghiêm trọng đối với sức khỏe, kinh tế tổng thể và sẽ ảnh hưởng nặng nề đến quá trình phục hồi của đất nước tỷ dân. Theo dữ liệu của Bộ Tài chính công bố vào ngày 29 tháng 1, năm ngoái, nợ của chính quyền địa phương đã tăng 15% lên 35.000 tỷ nhân dân tệ. Các khoản thanh toán lãi trái phiếu chính quyền địa phương lần đầu tiên trong lịch sử vượt quá 1.000 tỷ nhân dân tệ, tương đương 148 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, các khoản nợ khác không được hiển thị trên bảng cân đối kế toán có thể lớn hơn nhiều. Theo một số nghiên cứu gần đây, nợ ẩn từ các công cụ tài chính mà các chính quyền địa phương phát hành nhằm lách các hạn chế vay nợ và được sử dụng để tài trợ cho chi tiêu cơ sở hạ tầng có thể lên tới 65.000 tỷ nhân dân tệ, tương đương 9,6 nghìn tỷ đô la Mỹ vào giữa năm 2022. Con số này tương đương với hơn một nửa GDP của Trung Quốc. Các nhà phân tích ước tính nợ chính phủ tổng thể của Trung Quốc hiện tương đương 102% GDP. Tuy vậy, tỷ lệ này vẫn thấp hơn Mỹ, hiện khoảng 122% GDP và Trung Quốc vẫn tăng trưởng với tốc độ đáng kinh ngạc. Mới đây nhất, IMF đã tăng triển vọng tăng trưởng của Trung Quốc trong năm 2023. Mùa đông ở Ukraine năm nay được cho là tương đối ôn hòa giữa lúc nước này trải qua xung đột với Nga. Tuy nhiên, nhiệt độ ban ngày là 0 độ C và đến đêm là âm 10 độ C. Đây là mức nhiệt mà chú khỉ Tony và nhiều loài động vật khác trong vườn thú không thể chịu được. Chuyên gia về linh trưởng tại vườn thú Kiev, Valentina Dikarova cho biết, khi mất điện và hệ thống sưởi ngừng hoạt động, chúng tôi phải nghĩ ra cách để các loài linh trưởng ở đây không bị đóng băng. Chúng cần mức nhiệt ít nhất là 20 độ C. Đó là lý do tại sao chúng tôi phải đốt củi trong khu linh trưởng.
Cô Dikarova cho biết các loài linh trưởng ít hoạt động hơn và ngừng ăn khi không có ánh sáng, do đó các nhân viên phải thắp đèn pin để chúng sinh hoạt như bình thường. Một nhóm hoạt động ở vườn thú Berlin của Đức đã huy động được 400.000 euro để mua máy phát điện và các mặt hàng khác, rồi gửi đến sở thú Kiev. Đại diện vườn thú Berlin Christina Ries cho biết, chúng tôi rất vui vì giờ đây có thể gửi máy phát điện và thức ăn cho gia súc tới Kiev. Giám đốc sở thú Kiev, ông Kirilo Trerin, cho biết viện trợ của Đức đã đến rất kịp thời, tháng 2 sẽ là thời gian rất khó khăn, các nhân viên phải nỗ lực đảm bảo sự sống các loài động vật trong vườn thú. Ông nói, chúng tôi bị mất điện từ 4 đến 12 tiếng mỗi ngày, các máy phát điện của Đức sẽ giúp cho động vật của chúng tôi có thể sống tốt hơn nhiều. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.